Chào mọi người, chào mừng quay trở lại với Beam and Mer Military. Chúng ta hãy cùng tiếp tục thảo luận về chiến tranh Thái Bình Dương. Sau chiến dịch quần đảo Santa Cruz, cuộc tranh giành đảo Guadalcanal của phía Nhật Bản trên thực tế đã rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan. Đối mặt với sự bảo vệ tử thủ của quân đội Mỹ, nhiều đợt tấn công do quân Nhật phát động nhắm vào sân bay Henderson đều không đạt được mục đích, không những vậy còn khiến tổn thất của chính họ ngày càng trở nên nặng nề. Tuy nhiên, trước một địa điểm có vị trí chiến lược cực kỳ quan trọng như Guadalcanal, quân Nhật rõ ràng không chịu dễ dàng từ bỏ. Chỉ nửa tháng sau chiến dịch quần đảo Santa Cruz, một trận chiến quy mô lớn khác xoay quanh Guadalcanal lại nổ ra, đó chính là Hải chiến Guadalcanal. Đây cũng là chiến dịch cuối cùng mà quân Nhật chủ động phát động nhằm chiếm lại hòn đảo này. Trong chiến dịch này, quân Nhật đã huy động tổng cộng 1 tàu sân bay, 2 thiết giáp hạm, 8 tàu tuần dương và 16 tàu khu trục. Trong khi đó, phía quân đội Mỹ đã huy động 1 tàu sân bay, 2 thiết giáp hạm, 5 tàu tuần dương và 12 tàu khu trục. Xét về binh lực tham chiến, quân Nhật chiếm ưu thế đôi chút. Tuy nhiên, do quân Mỹ có sự yểm trợ từ sân bay Henderson, đồng nghĩa với việc họ sở hữu một tàu sân bay không bao giờ chìm dưới một hình thức khác, nên trong trận hải chiến ngay sát Guadalcanal này, trên thực tế quân Nhật lại ở thế bất lợi. Hải chiến Guadalcanal bắt đầu từ rạng sáng ngày 13 tháng 11 năm 1942 và kéo dài đến hết ngày 15 tháng 11, tổng cộng trong 3 ngày. Trong thời gian đó đã diễn ra 2 trận giao tranh quy mô khá lớn, cuối cùng kết thúc với sự thất bại của Nhật Bản. Thất bại trong hải chiến Guadalcanal đã mang lại hậu quả trực tiếp nhất cho quân Nhật, đó là hoàn toàn đánh mất quyền kiểm soát trên biển, quyền làm chủ biển tại vùng biển gần Guadalcanal, cộng thêm những tổn thất lớn của hạm đội hải quân Nhật Bản trong trận chiến này, cùng với quyền kiểm soát trên không vốn đã bị mất từ trước. Quân Nhật không còn đủ sức để chủ động phát động các cuộc tấn công quy mô lớn nhằm chiếm lại Guadalcanal nữa. Và vấn đề còn nghiêm trọng hơn là, trong số 10.000 tấn vật tư hậu cần mà quân Nhật chuẩn bị cho hải chiến Guadalcanal, cuối cùng chỉ có chưa đầy 5 tấn được chuyển lên đảo. Số còn lại đều bị phá hủy trong quá trình giao tranh. Điều này dẫn đến việc công tác đảm bảo hậu cần, vốn đã rất khó khăn, nay lại càng trở nên gian nan hơn. Trên thực tế, ngay từ tháng 9, quân Nhật trên đảo đã ngày càng tiều tụy vì thiếu lương thực, thuốc men và các nguồn cung cấp khác. Sau hải chiến Guadalcanal, Yamamoto Isoroku lại càng từ chối sử dụng các tàu tuần dương hoặc tàu chiến cấp cao hơn để chi viện cho lục quân trên đảo. Ông chỉ đồng ý sử dụng tàu khu trục, lợi dụng màn đêm che chở để vận chuyển một lượng nhỏ binh lính và vật tư. Đó chính là hoạt động vận chuyển chuột, Tokyo Express mà chúng ta đã nhắc đến trước đó. Đến đầu tháng 12, lực lượng Nhật Bản trên đảo Guadalcanal bắt đầu xuất hiện tình trạng giảm quân số quy mô lớn do các nguyên nhân phi chiến đấu. Tuyệt đại bộ phận trong số đó chết vì đói và dịch bệnh. Đối với những binh lính Nhật này, Guadalcanal đã biến thành một hòn đảo địa ngục đúng nghĩa. Do phản công vô vọng, cộng thêm vấn đề khó khăn trong tiếp tế hậu cần, phía Nhật Bản cuối cùng vào cuối năm 1942 đã buộc phải đưa ra quyết định rút lui khỏi Guadalcanal trong sự không cam tâm. Từ tháng 1 đến tháng 2 năm 1943, quân Nhật chia làm 3 đợt để triển khai hành động rút lui khỏi Guadalcanal, tổng cộng rút được 10.652 người. Ngay sau đó, quân Mỹ tuyên bố hoàn toàn chiếm đóng Guadalcanal vào ngày 9 tháng 2. Chiến dịch đảo Guadalcanal kéo dài nửa năm, cuối cùng đã kết thúc với thắng lợi thuộc về quân đồng minh. Về lý do tại sao quân Nhật lại thất bại trong chiến dịch Guadalcanal, nguyên nhân là vô cùng phức tạp. Ngoài sự chênh lệch về tài nguyên và tổng lực quốc gia giữa hai bên, Mỹ-Nhật là nguyên nhân căn bản nhất, thì 3 yếu tố dưới đây cũng khó có thể bỏ qua. Đầu tiên, quân Nhật tồn tại sai lầm nghiêm trọng trong quy hoạch chiến lược và chỉ huy chiến thuật. Hara Tameichi, người từng giữ chức hạm trưởng tàu khu trục trong Hải quân Nhật Bản, sau này từng nói, Tổng tư lệnh hạm đội Liên Hợp, tức Yamamoto Isoroku, đã không tung lực lượng hải quân quy mô lớn để phản kích ngay trong thời gian đầu khi thủy quân lục chiến Mỹ đổ bộ lên Guadalcanal, mà lại lựa chọn cách ném vào biển từng hạm đội nhỏ lẻ nối tiếp nhau. Nhìn lại sự việc, quyết định của ông ta lúc đó thật ngu ngốc tột cùng. Tư lệnh đệ nhị hạm đội hải quân Nhật Bản Kondo Nobutake cũng có quan điểm tương tự. Ông cho rằng lẽ ra ngay từ tháng 8, Yamamoto Isoroku nên dốc toàn lực, tung toàn mọi binh lực có thể huy động được vào chiến dịch Guadalcanal. Cho dù vì thế mà phải từ bỏ cuộc tấn công vào phía đông nam New Guinea thì cũng đáng. Ông thậm chí còn trích dẫn một câu tục ngữ Nhật Bản, kẻ đuổi theo 2 con thỏ sẽ không bắt được con nào, để hình dung về sai lầm chiến lược của Yamamoto Isoroku. Thứ hai,
chính là sự bất hòa nội bộ mang tính truyền thống của quân đội Nhật Bản. Những mâu thuẫn và bất đồng giữa lục quân và hải quân Nhật Bản bị phơi bày trong chiến dịch Guadalcanal, cũng như những vấn đề phát sinh từ đó là vô cùng nghiêm trọng. Rất nhiều quyết định trọng đại, đặc biệt là các quyết định cần sự tác chiến phối hợp giữa lục quân và hải quân, thường phải mất rất nhiều thời gian mới đưa ra được. Thậm chí ngay cả việc đạt được sự đồng thuận trong những vấn đề cơ bản cũng cần phải giằng co qua lại. Điều này dẫn đến việc hành động của quân Nhật luôn bị chậm trễ, rất khó để chiếm được tiên cơ, ra tay trước. Ví dụ, việc để mất đảo Guadalcanal ngay từ đầu đã nói lên vấn đề. Rõ ràng sân bay đã xây xong, nhưng do giao tiếp không kịp thời, ngược lại đã bị quân đồng minh nhanh chân chiếm trước. Và sau khi quân đồng minh chiếm sân bay Henderson, giữa lục quân và hải quân Nhật Bản rõ ràng cũng không thống nhất được ý kiến về việc tại sao quân đồng minh lại tấn công nơi này. Phía lục quân luôn tỏ ra rất khinh địch, hoàn toàn không nhận thức được ý nghĩ chiến lược của Guadalcanal đối với quân đồng minh, cũng không nhận thức được quân đồng minh sẵn sàng trả cái giá lớn đến thế nào cho cái gọi là Guadalcanal. Ban đầu, phía lục quân Nhật phái một trung đoàn liên đội trai bị nhẹ lên đảo, sau đó bị tiêu diệt. Tiếp đó, họ lại phái một lữ đoàn trai bị nhẹ. Và cuối cùng là cả một sư đoàn. Nhưng những đơn vị này lại thiếu đạn dược, trang bị và nhu yếu phẩm. Vậy mà vẫn buộc phải hết lần này đến lần khác phát động tấn công trực diện vào hệ thống phòng thủ tử thủ của quân Mỹ, dẫn đến thương vong nặng nề. Ngay cả trong nội bộ hải quân, cuộc tranh giành quyền chỉ huy cũng ảnh hưởng nghiêm trọng đến hiệu quả tác chiến. Tanaka Raizo đã không dưới một lần nhận được những mệnh lệnh trái ngược hoàn toàn nhau từ hạm đội không quân số 11 và hạm đội 8. Hai đơn vị này, một bên chịu trách nhiệm chỉ huy toàn bộ khu vực, còn một bên là cấp trên trực tiếp của Tanaka. Cả hai bên đều coi đối phương là kẻ can thiệp, tranh cãi không ngừng về những chuyện vặt vãnh. Mấu chốt là họ đều đang chỉ huy tại Rabaul. Vì vậy, đối với Tanaka mà nói, ở khoảng cách gần như thế mà không thể phối hợp hiệu quả là điều không thể tưởng tượng nổi. Thứ ba, cũng là một vấn đề cũ của quân đội Nhật Bản, đó là sự lười biếng. Tuy nhiên, sự lười biếng ở đây không phải chỉ việc binh lính huấn luyện và tác chiến không khổ luyện, mà là quân Nhật về mặt chiến lược rất dễ hình thành tư duy lối mòn. Một khi họ đã quyết định áp dụng một phương án tác chiến nào đó, thì rất ít khi chịu sửa đổi dựa trên tình hình thực tế cũng như những biến động của chiến trường. Hậu quả của việc này là quân đồng minh có thể phân tích và dự đoán quy luật hành động của quân Nhật một cách vô cùng dễ dàng. Ngay cả khi quân đồng minh không đánh chặn được tin tình báo tương ứng trước đó, họ vẫn có thể dựa vào quy luật này để đoán ra quân Nhật sẽ phát động đợt tấn công tiếp theo vào lúc nào, ở đâu và bằng phương thức gì. Cộng thêm việc công tác thu thập tình báo của quân đồng minh vốn dĩ đã làm rất tốt. Vì vậy, đối với quân đồng minh, quân Nhật đại đa số thời gian đều ở trong trạng thái trong suốt hoặc bán trong suốt trước mặt họ. Cuối cùng, chúng ta hãy cùng xem sơ lược về tình hình tổn thất chiến đấu của hai bên. Trong suốt chiến dịch Guadalcanal, tổng cộng có 67 tàu chiến bị đánh chìm. Trong đó quân đồng minh mất 29 tàu, quân Nhật mất 38 tàu. Quân đồng minh chiếm ưu thế, nhưng chênh lệch không tính là quá lớn. Tổn thất về máy bay của hai bên cũng không chênh lệch nhiều, đều vào khoảng 600-700 chiếc. Tuy nhiên, số lượng phi công được cứu sống sau khi máy bay bị bắn rơi lại chênh lệch một trời một vực. Trong thời gian này, quân Mỹ tổn thất khoảng 420 phi công và thành viên tổ bay. Con số này chưa bằng 1/3 số người thiệt hại của phía Nhật Bản. Kể từ sau trận biển san hô vào tháng 5 năm 1942, số lượng tổ bay thiệt hại của quân Nhật luôn vượt xa quân đồng minh. Sở dĩ xuất hiện tình trạng này chủ yếu do hai yếu tố. Thứ nhất, phần lớn các trận chiến đều diễn ra tại khu vực gần nơi hoạt động của quân đồng minh hơn, chứ không phải gần căn cứ của quân Nhật. Điều này khiến cho độ khó trong công tác tìm kiếm cứu nạn của quân đồng minh thấp hơn, mà tỷ lệ thành công lại cao hơn. Thứ hai, bản thân quân Nhật cũng rất ít khi triển khai hoạt động tìm kiếm cứu nạn. Điểm này có mối liên hệ mật thiết với tinh thần võ sĩ đạo mà người Nhật tôn sùng. Tinh thần này mặc dù quả thực khiến binh lính Nhật trong một số thời điểm trở nên dũng cảm hơn, nhưng một cách vô hình, nó cũng làm gia tăng đáng kể tỷ lệ tổn thất trong chiến đấu của quân Nhật. Còn về thương vong của lực lượng mặt đất, khoảng cách giữa hai bên lại càng lớn hơn. Trong chiến dịch Guadalcanal, lục quân và thủy quân lục chiến Hoa Kỳ có tổng cộng 5.875 binh sĩ thương vong, trong đó có 1.592 người tử trận, hy sinh trong chiến đấu. Nhìn lại phía quân Nhật,
chỉ riêng số người chết trong chiến đấu đã lên tới 14.700 người. Ngoài ra còn có khoảng 9.000 người chết vì đói và các loại dịch bệnh, cùng với 4.300 người chết trên đường vận chuyển đến hoặc rút lui khỏi Guadalcanal. Kết quả thương vong chênh lệch một trời một vực này, ở mức độ rất lớn đã phá bỏ cái gọi là tinh thần chiến đấu cuồng nhiệt và huyền thoại bất khả chiến bại của quân Nhật. Chiến dịch Guadalcanal đã khiến quân Nhật ở hướng Nam Thái Bình Dương chịu đòn đau, cũng như làm suy yếu cực độ thực lực hạm đội hải quân của họ. Và cũng đặt dấu chấm hết cho tham vọng tiếp tục tấn công của Nhật Bản. Kể từ đó trở đi, Nhật Bản trên mặt trận Thái Bình Dương chỉ còn có thể chuyển từ thế tấn công sang phòng ngự. Mặc dù cục diện lúc bấy giờ đã bắt đầu phát triển theo hướng có lợi cho quân đồng minh, nhưng lực lượng phòng thủ của quân Nhật trên Thái Bình Dương vẫn vô cùng hùng hậu. Đặc biệt là từ New Guinea đến quần đảo Solomon, trên một lượng lớn các hòn đảo vẫn tràn ngập binh lính Nhật. Đó là chưa kể đến căn cứ Rabaul được canh phòng cẩn mật bằng trọng binh. Việc quân đồng minh muốn chiếm lấy những hòn đảo này để tiến thêm một bước về phía Rabaul hay thậm chí là tiến về phía lãnh thổ Nhật Bản vẫn còn muôn vàn khó khăn. Sau khi giành thắng lợi trong chiến dịch Guadalcanal, nội bộ cấp cao của quân đồng minh từng xuất hiện sự bất đồng về việc nên hành động như thế nào tiếp theo. Tư lệnh Hải quân Hoa Kỳ Ernest Joseph King đã đưa ra một đề xuất táo bạo mang đậm phong cách cá nhân của ông. Đó là vì lực lượng phòng thủ của địch rất mạnh, vậy tại sao quân đồng minh cứ nhất định phải sống mái, đánh vốn mặn với tất cả các hòn đảo thuộc quần đảo Solomon và đảo New Britain? Tại sao không chọn cách đi vòng qua chúng để một đơn vị quân đội đổ bộ trực tiếp lên quần đảo Admiralty nằm ở phía tây Rabaul? Làm như vậy tuy không thể chiếm đóng Rabaul ngay lập tức, nhưng lại có thể thông qua các cuộc không kích để trấn áp nó. Các bạn am hiểu về chiến tranh Thái Bình Dương chắc hẳn không khó để nhận ra, ý tưởng này của tướng King thực chất chính là hình thái sơ khai của chiến thuật nhảy đảo, chìa khóa giúp quân đồng minh thực hiện phản công chiến lược trên chiến trường Thái Bình Dương sau này. Tuy nhiên vào thời điểm đó, ý tưởng của ông lại không nhận được sự thấu hiểu của những người khác, bao gồm cả MacArthur, Nimitz và Halsey đều phản đối. Họ cho rằng những cứ điểm của quân Nhật bị bỏ qua, bị đi vòng, sẽ rất có khả năng trở thành những cái gai đâm vào tuyến đường tiếp tế đằng đẵng của quân đồng minh trong tương lai. Đây là điều mà quân đồng minh khó có thể chấp nhận. MacArthur nói với các tham mưu trưởng tại Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân rằng ông cần quân đồng minh chiếm lĩnh Rabaul và biến nó thành căn cứ hải quân tiền phong cho tương lai. Việc vượt qua, bỏ lại Rabaul sẽ mang lại nguy hiểm, khiến cho sự thành công khó được đảm bảo. Trên thực tế, sự phản đối của nhóm MacArthur không phải là không có lý, bởi vì nhiều trận hải chiến nổ ra trong năm 1942 đã khiến lực lượng tàu sân bay của Mỹ bị suy yếu nghiêm trọng, khiến họ không thể bù đắp cho sự thiếu hụt của lực lượng hỗ trợ hàng không trên đất liền, máy bay xuất phát từ sân bay trên đảo. Do đó, các chỉ huy của chiến trường Thái Bình Dương đa phần đều có khuynh hướng tiến quân từng bước và thông qua việc xây dựng hàng loạt sân bay trên chuỗi đảo dài dằng dặc để cung cấp sự yểm trợ cho mỗi cuộc đổ bộ mới. Do sự phản đối nhất trí của mọi người, Ernest King cuối cùng đành phải lựa chọn thỏa hiệp. Ngày 28 tháng 3 năm 1943, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân đã xây dựng một phương án mới để tiến về Rabaul sau khi chiếm được Guadalcanal. Theo phương án này, MacArthur, lục quân và Halsey, hải quân sẽ lần lượt dẫn đầu hai cánh quân băng qua quần đảo Solomon từ hai hướng khác nhau. Trong đó, MacArthur sẽ đổ bộ lên bờ biển New Guinea trước, sau đó tiến quân về phía Bắc, cuối cùng đổ bộ lên phía tây đảo New Britain. Còn Halsey xuất phát từ hướng Guadalcanal, cuối cùng sẽ đổ bộ lên đảo Bougainville. Đây chính là chiến dịch bánh xe, Operation Cartwheel, nổi tiếng trong chiến tranh Thái Bình Dương. Tuy nhiên, rất nhanh sau đó, họ sẽ nhận ra vấn đề của chiến dịch bánh xe, cũng như giá trị thực sự trong ý tưởng của Ernest King. Hôm nay, chúng ta hãy bắt đầu từ cánh quân của Halsey. Sau khi chiếm được quần đảo Rossel nằm cách Guadalcanal không xa về phía tây bắc, quân đồng minh nhanh chóng nhắm đến mục tiêu tiếp theo lớn hơn là quần đảo New Georgia. Cụ thể hơn là sân bay Munda nằm trên hòn đảo này. Chiến dịch tấn công Munda bắt đầu từ ngày 30 tháng 6 năm 1943. Lực lượng lưỡng cư số 3 do tướng Richmond K. Turner chỉ huy trước tiên đã đổ bộ lên đảo Rendova, cách bãi đổ bộ New Georgia 8 km về phía nam. Sau đó, họ bố trí pháo binh trên hòn đảo nhỏ này và nhắm vào địa điểm quân đồng minh sắp đổ bộ để yểm trợ. Dưới sự che chắn của hỏa lực pháo binh, các tàu đổ bộ chở lính đồng minh nhanh chóng tiến lên đảo New Georgia.
lực lượng không quân quần đảo Solomon, Air Force mới được thành lập, cũng phái hàng trăm máy bay từ Guadalcanal tới chi viện và nhanh chóng đẩy lùi các cuộc tấn công trên không của quân Nhật. Tuy nhiên, khi quân đồng minh bắt đầu bao vây sân bay Munda, họ lại vấp phải sự phản kích dữ dội bất thường. 4.500 lính Nhật đồn trú tại đây đã đào hào sâu, xây lũy cao, dốc toàn lực phòng thủ. Thêm vào đó, địa hình gần sân bay Munda rất bất lợi cho việc tấn công, khiến quân đồng minh gặp trắc trở. Chiến dịch đổ bộ New Georgia giống như mặt trái của chiến dịch Guadalcanal vậy. Chỉ có điều vai trò của quân đồng minh và quân Nhật đã bị hoán đổi. Lần này, chính binh lính Mỹ bị sa lầy trong đầm lầy và bụi rậm, chật vật tìm đường sống. Họ vừa không liên lạc được với các đơn vị lân cận, vừa chịu tổn thất binh tướng dưới sự quấy rối và tấn công của kẻ địch. Lục quân Mỹ thậm chí có 2 trung đoàn binh sĩ vứt bỏ vũ khí, tháo chạy tán loạn. Thậm chí còn có vài người bị đồng đội nhìn nhầm là quân địch và bị bắn chết. Sau này, có người hồi tưởng lại rằng nỗi sợ hãi lan truyền trong binh lính giống như bệnh dịch và cuối cùng biến thành nỗi hoảng loạn quy mô lớn. Mức độ khó khăn của chiến dịch Munda là chưa từng thấy. Quân đồng minh thậm chí đã huy động tất cả lực lượng dự bị có thể dùng lúc bấy giờ để ném vào chiến dịch. Nhưng dù vậy, 3 sư đoàn lục quân vẫn phải mất 5 tuần mới chiếm được hoàn toàn sân bay. Số người tử trận lên tới 1.195 người. Tuy nhiên, nhìn về phía trước, con đường dẫn đến Rabaul vẫn còn muôn vàn khó khăn. Quân Nhật trên chuỗi đảo dài răng rặc của quần đảo Solomon vẫn còn hơn chục sân bay lớn nhỏ. Đặc biệt là sân bay Buin ở phía nam đảo Bougainville lại càng được canh phòng cẩn mật. Quân đồng minh e rằng sẽ phải trả cái giá lớn hơn cả việc chiếm Munda để chiếm được những nơi này. Vì vậy, giới lãnh đạo cao cấp của quân đồng minh đã tìm lại những ý tưởng mà trước đó họ đã vứt bỏ. Chính là ý tưởng đi vòng, bỏ qua các cứ điểm hạnh của Ernest King và bắt đầu thảo luận nghiêm túc về tính khả thi của nó. Họ hy vọng nhờ đó có thể đẩy nhanh tiến trình chiến tranh, đồng thời giảm thiểu thương vong cho quân đồng minh. Tháng 8 năm 1943, Hội nghị Quebec lần thứ nhất, Hội nghị Quadren, được triệu tập. Căn cứ theo chỉ thị của hội nghị, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân đã tiến hành sửa đổi lại chiến dịch bánh xe Operation Cartwheel. Kế hoạch mới yêu cầu MacArthur chiếm hoặc trấn áp khu vực phía đông New Guinea, bao gồm quần đảo Admiralty và quần đảo Bismarck. Còn đối với Rabaul, chỉ cần kiềm chế, cô lập là được, không cần chiếm đóng. Sau những bài học trước đó, mọi người giờ đây đều nhất trí rằng cái giá phải trả để đánh chiếm Rabaul là quá lớn, thời gian tiêu tốn quá dài. Trong khi đó, tại Cavien, trên đảo New Ireland và quần đảo Admiralty đều có các bãi neo đậu cảng của quân Nhật, thậm chí có thể còn có căn cứ không quân và căn cứ hải quân. Chiếm lĩnh và phát triển các căn cứ này sẽ giúp cô lập Rabaul với hướng Đông Bắc, biến nó trở thành một vùng đất vô dụng. Chỉ thị này của Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân trên thực tế đã đánh dấu việc chiến thuật nhảy đảo Island Hopping, tư tưởng chiến thuật cốt lõi mà quân đồng minh áp dụng trong quá trình phản công Nhật Bản chính thức bước lên vũ đài lịch sử. Rất nhanh sau đó, chiến thuật nhảy đảo đã thể hiện uy lực của mình. Nằm sát phía tây bắc của đảo New Georgia là đảo Kolombangara. Ở bờ nam hòn đảo này có một sân bay tên là Villa. Vì vậy, giới lãnh đạo cao cấp của quân đồng minh đã tìm lại những ý tưởng mà trước đó họ đã vứt bỏ. Chính là ý tưởng đi vòng, bỏ qua các cứ điểm hạnh của Ernest King và bắt đầu thảo luận nghiêm túc về tính khả thi của nó. Họ hy vọng nhờ đó có thể đẩy nhanh tiến trình chiến tranh, đồng thời giảm thiểu thương vong cho quân đồng minh. Tháng 8 năm 1943, Hội nghị Quebec lần thứ nhất, Hội nghị Quadren, được triệu tập. Căn cứ theo chỉ thị của hội nghị, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân đã tiến hành sửa đổi lại chiến dịch bánh xe Operation Cartwheel. Kế hoạch mới yêu cầu MacArthur chiếm hoặc trấn áp khu vực phía đông New Guinea, bao gồm quần đảo Admiralty và quần đảo Bismarck. Còn đối với Rabaul, chỉ cần kiềm chế, cô lập là được, không cần chiếm đóng. Sau những bài học trước đó, mọi người giờ đây đều nhất trí rằng cái giá phải trả để đánh chiếm Rabaul là quá lớn, thời gian tiêu tốn quá dài. Trong khi đó, tại Cavien, trên đảo New Ireland và quần đảo Admiralty đều có các bãi neo đậu cảng của quân Nhật,
thậm chí có thể còn có căn cứ không quân và căn cứ hải quân. Chiếm lĩnh và phát triển các căn cứ này sẽ giúp cô lập Rabaul với hướng Đông Bắc, biến nó trở thành một vùng đất vô dụng. Chỉ thị này của Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân trên thực tế đã đánh dấu việc chiến thuật nhảy đảo, island hopping, tư tưởng chiến thuật cốt lõi mà quân đồng minh áp dụng trong quá trình phản công Nhật Bản chính thức bước lên vũ đài lịch sử. Rất nhanh sau đó, chiến thuật nhảy đảo đã thể hiện uy lực của mình. Nằm sát phía tây bắc của đảo New Georgia là đảo Kolombangara. Ở bờ nam hòn đảo này có một sân bay tên là Villa. Vốn dĩ, trận hải chiến này không nên có quá nhiều bất ngờ. Quân Mỹ chiếm ưu thế. Thế nhưng, Walker lại phạm một sai lầm nghiêm trọng. Ông đã không đợi đội tàu phía Nam chuẩn bị xong xuôi mà đã dẫn đầu phát động tấn công trước. Điều này dẫn đến hậu quả là trong 3 tàu khu trục của ông, 2 tàu bị trọng thương và 1 tàu bị đánh chìm, tàu USS Chevalier. Trong khi các tàu khu trục khác của quân đồng minh chạy đến chi viện còn đang bận rộn giao chiến với tàu Nhật, thì các tàu cỡ nhỏ khác của Nhật đã thuận lợi hoàn thành công tác di tản binh lính tại vịnh Makwana. Trong trận chiến được gọi là Hải chiến Vella La Vella này, quân Nhật đã giành được thắng lợi kép cả về mặt chiến thuật lẫn mục tiêu chiến dịch, di tản thành công. Nhưng lúc bấy giờ, họ không thể biết được rằng đây sẽ là trận hải chiến thắng lợi cuối cùng mà họ giành được trong suốt cuộc chiến tranh Thái Bình Dương. Và tiếp theo đó, chờ đợi họ sẽ chỉ là những cơn ác mộng triển biên. Tuy nhiên, trước khi tiếp tục kể cho các bạn nghe về những trận đánh tiếp theo của chiến tranh Thái Bình Dương, có một sĩ quan Nhật Bản cực kỳ quan trọng mà chúng ta khó có thể bỏ qua. Đó chính là Yamamoto Isoroku. Tại sao ông ta lại đột nhiên nảy ra ý định đi thị sát tiền tuyến? Quân đồng minh làm thế nào biết được lộ trình di chuyển của ông ta để quyết định tiêu diệt, bắn hạ? Cái chết của Yamamoto Isoroku có ý nghĩa gì đối với Nhật Bản? Những vấn đề này chúng ta sẽ tiếp tục thảo luận trong số tiếp theo về chiến tranh Thái Bình Dương. Cuối cùng, cảm ơn mọi người đã theo dõi. Nếu thích, đừng quên một nút 3 hành động: like, share, đăng ký hoặc bấm theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn rất sớm.